khéo nhập tác ý sắc cho đến tác ý thức, nói rộng cho đến khéo nhập tác ý trí nhất thiết trí, khéo nhập sắc tướng không cho đến thức tướng không, nói rộng cho đến khéo nhập trí nhất thiết trí tướng không, khéo nhập đạo khinh an, khéo nhập đạo không khinh an, khéo nhập vào sanh, khéo nhập vào diệt, khéo nhập vào trụ dị, khéo nhập chánh kiến, khéo nhập tà kiến, khéo nhập kiến, khéo nhập phi kiến, khéo nhập tham sân si, khéo nhập vô tham vô sân vô si, khéo nhập kiến chấp tùy miên kiết sử, khéo nhập sự đoạn diệt của chúng, khéo nhập danh, khéo nhập sắc, khéo nhập danh sắc, khéo nhập sở duyên duyên, khéo nhập tăng thượng duyên, khéo nhập nhân duyên, khéo nhập đẳng vô gián duyên, khéo nhập hành tướng, khéo nhập nhân quả, khéo nhập khổ tập diệt đạo, khéo nhập năm đường, khéo nhập đạo của năm đường, khéo nhập quả dự lưu và đạo của quả dự lưu, khéo nhập quả nhất lai và đạo của quả nhất lai, khéo nhập quả bất hoàn và đạo của quả bất hoàn, khéo nhập quả A-la-hán và đạo của A-la-hán.